bỏ cái ghế kia ra. Ôi quậy lắm. Tối nay mẹ không đi chơi à? Ai biết. Bám ghế đứng lên, đòi bám ghế đứng lên. Cái đống Messi này. Ghế nhé. Lát nữa là Kết có ghế ngồi ăn cùng ba mẹ nha. Ngã con. Bám cái ghế đấy có ngày ngã dọc mặt đấy. Vỗ tay cái gì? Ngoái. Ui. Ta đã chấm mây bánh xe rồi nhá. Bà lắp xong chưa à? Chưa. Quên mất cái gì à? Quay trông và nhìn cái sân này.
sân này, ghế này, chiếc bề bộn kinh khủng, bếp này, phòng học này, phòng ngủ này, két này, két, két, làm gì thế? Két, phá gì thế?